Bạn nhìn vào bản đồ của nước ta, đất nước Việt Nam, một dải đất xinh đẹp hình chữ S với những đảo, quần đảo ngoài khơi. Nhưng phần đất liền ở bản đồ Việt Nam có hai khu vực bị lõm vào. Một ở khu vực Bắc Trung Bộ liên quan đến lãnh thổ của Lào và một ở Nam Bộ liên quan đến lãnh thổ của Campuchia. Tại sao lại có những vết lõm như vậy trên bản đồ Việt Nam? Lịch sử đã xảy ra những sự kiện gì? Chúng ta sẽ cùng nhau đi lật từng trang từ Bắc xuống Nam. Đầu tiên là vết lõm ở phía Bắc. Vết lõm này thuộc tỉnh Hủa Phăn của Lào. Tỉnh Hủa Phăn là một tỉnh nằm ở phía đông bắc của Lào. Tỉnh lỵ nằm ở Sầm Nưa, nổi tiếng với bài hát Cô gái Sầm Nưa xinh đẹp. Vùng đất này còn được gọi là Trấn Ninh trong lịch sử Việt Nam thời kỳ nhà Hậu Lê. Nhà Hậu Lê đã kiểm soát vùng đất Trấn Ninh và chia ra tổng cộng thành 7 huyện và trước đó được gọi là Bồn Man. Vùng đất Trấn Ninh được ghi trong sử sách Việt Nam là đất rộng, dân đông, đứng đầu các đất Man. Phủ Trấn Ninh đã nằm trong bản đồ hành chính của Đại Việt suốt 300 năm cho đến khi nó bị đem cắt cho Vạn Tượng. Lý do là sau khi lên ngôi, vua Gia Long thời nhà Nguyễn đã cắt Trấn Ninh cho Vạn Tượng để trả công việc quốc trưởng Vạn Tượng liên minh với Xiêm La và chúa Nguyễn để đánh nhà Tây Sơn, nên vua Gia Long đã cắt lại khá nhiều đất đai cho nước họ. Việc này thậm chí cũng đã được chính sử triều Nguyễn như Đại Nam Thực Lục và Đại Nam Nhất Thống Chí ghi lại rất rõ ràng. Tổng thể, vua Gia Long đã cắt 4 vùng đất rộng lớn của nước ta, đó là Trấn Ninh, Trấn Tĩnh, Trấn Định, Trấn Biên để tặng lại cho Vạn Tượng. Trong đó Trấn Ninh chính là phần lõm ở trên bản đồ. Đến thời vua Minh Mạng thì nội bộ Trấn Ninh lục đục, con của tù trưởng cũ đã chạy sang xin hàng và phụ thuộc. Sau đó nhà Nguyễn đặt phủ Trấn Ninh làm 7 huyện để cai trị. Nhưng rồi đến năm 1831, Xiêm và Việt bắt đầu đánh nhau kéo dài suốt mấy năm. Trấn Ninh đã bị người Xiêm, tức là người Thái Lan, xâm lấn dần. Đến năm 1850, người Xiêm đã kích động dân địa phương nổi dậy chống lại nhà Nguyễn và hơn 16.000 km vuông này thuộc về quyền quản lý của Xiêm cho đến khi người Pháp sang và đô hộ Đông Dương. Người Pháp đã ký một loạt những hiệp ước với các nước láng giềng, trong đó có hiệp ước Pháp-Xiêm vào năm 1893. Vùng đất Trấn Ninh, tức là Siêng Khoảng của Lào bây giờ, thuộc quyền bảo hộ của Pháp. Khi mà Pháp chia các xứ Đông Dương thì đất này được xếp vào Lào và cắt luôn cả phủ Trấn Biên cho Lào, khiến bản đồ của khu vực Bắc Trung Bộ nước ta bị lõm vào một góc như vậy. Phần lõm này đâm thẳng vào tỉnh Nghệ An. Ngày nay, Trấn Ninh, tức là tỉnh Hủa Phăn hiện tại của Lào, nằm ở phía bắc của dãy núi Trường Sơn. Và vùng đất này hiện giáp với Siêng Khoảng, Luông Pha Bang và cả hai tỉnh của Việt Nam đó là Nghệ An và Thanh Hóa. Hơn 80% diện tích là núi cao, với những đỉnh cao hơn 2.000 mét và cũng tồn tại những thung lũng nhỏ hẹp chen ở giữa. Hủa Phăn là một địa phương giàu tài nguyên, từ gỗ quý ở trong rừng sâu, vàng và đồng dưới lòng đất, đến những loài động vật hoang dã như hổ, báo ẩn mình giữa thiên nhiên. Nhưng chính sự hiểm địa của vùng đất này đã giữ cho nó một vẻ đẹp nguyên sơ, gần như tách biệt khỏi thế giới hiện đại. Một nơi mà núi rừng không chỉ là cảnh quan mà còn là linh hồn. Bước vào Hủa Phăn, người ta sẽ nhìn thấy những con người sống chậm rãi giữa núi rừng, như thể thời gian ở đây chẳng vội vã chạy theo ai. Với hơn 300.000 dân trên một vùng đất rộng lớn, mật độ thưa thớt khiến mỗi bản làng như một thế giới riêng. Hơn 300.000 dân thì là cực kỳ ít. Thủ phủ đó là Sầm Nưa. Dù Sầm Nưa là trung tâm, nhưng đây vẫn chỉ là một đô thị nép dưới bóng núi, nơi nhịp sống khá yên bình. Người dân ở đây có sự hòa trộn của nhiều dân tộc. Đó là người Thái đen, người Thái trắng với những khung dệt thổ cẩm rực rỡ, người Hơ Mông trên những sườn núi cao sống bằng ngô và chăn nuôi, người Khô Mú thì sống ở trong rừng sâu và người Lào thì mang theo hơi thở của Phật giáo. Mỗi nhóm nói một ngôn ngữ riêng, nhưng tiếng Lào chính là sợi dây kết nối họ lại, đôi khi xen lẫn tiếng Việt từ những người sống gần khu vực biên giới. Câu hỏi được đặt ra là sẽ ra sao nếu Nguyễn Ánh không cắt nơi này cho Vạn Tượng? Một giả định tất nhiên là không thể xảy ra, nhưng hãy tạm hình dung về mặt địa lý đơn thuần, chứ về lịch sử thì không thể khác được. Nếu Hủa Phăn thuộc Việt Nam, tỉnh này sẽ mở rộng đáng kể vùng núi của đất nước, kéo dài dãy Trường Sơn Bắc thêm hàng trăm km về phía tây. Và tỉnh này có diện tích có thể nói là tương đương với tỉnh Nghệ An của nước ta, núi rừng hiểm trở. Nó sẽ trở thành một lá phổi xanh khổng lồ, bổ sung nguồn tài nguyên thiên nhiên phong phú như là gỗ quý, khoáng sản và những dòng sông, dòng suối giàu tiềm năng thủy điện. Việt Nam sẽ có thêm một vùng đệm chiến lược giáp Lào, biến biên giới phía tây của Nghệ An, Thanh Hóa thành những cánh cửa rộng mở thay vì ranh giới quốc gia. Nhưng cái giá phải trả và những khó khăn thì cũng không hề ít. Địa hình ở đây là đồi núi cao, đường xá khó khăn sẽ là thách thức lớn cho giao thông và phát triển cơ sở hạ tầng. Những con đường từ miền xuôi lên đây có thể tốn hàng thập kỷ để xây dựng, giống như các tuyến đường Tây Bắc Việt Nam ngày xưa. Về kinh tế, nếu Hủa Phăn thuộc Việt Nam, Trấn Ninh vẫn còn ở Việt Nam sẽ mang lại lợi ích dài hạn với tài nguyên và đất đai, nhưng chi phí đầu tư ban đầu để phát triển vùng đất này, một vùng đất nghèo nàn và xa xôi, tất nhiên sẽ không hề nhỏ.
Bạn có để ý, ở miền Nam của nước ta cũng có một vết lõm vào, và đó chính là tỉnh Svay Rieng của Campuchia. Nó lấn sâu vào như một mũi dao vào miền Nam của nước ta. Ngày xưa, cụ thể là trước năm 1893, ở phía đông Nam Bộ có một vùng đất thuộc Nam Kỳ mang cái tên rất đẹp, đó là Tuy Lạp. Đây là một vùng đất giáp ranh với Campuchia. Người Việt ít, người Khmer sinh sống rất đông nên phong tục lối sống cho đến những ngôi chùa và lễ hội đều mang đậm màu sắc của Campuchia. Nhưng dù vậy nó vẫn thuộc Nam Kỳ, tức là phần đất của Việt Nam dưới thời Pháp thuộc. Thế rồi năm 1893, nhân dịp kỷ niệm 30 năm ký hiệp ước bảo hộ Pháp-Campuchia, người Pháp đã quyết định tặng cho Campuchia một món quà làm kỷ niệm. Nhưng món quà ấy không phải là rượu, không phải là bánh, không phải là tiền, mà lại chính là vùng đất Tuy Lạp. Chỉ một đường kẻ bút của thực dân Pháp, cả vùng Tuy Lạp, nơi bao đời cha ông người Việt đã khai khẩn sinh sống, giờ bị cắt giao cho Campuchia. Và ngày nay, vùng đất đó mang tên tỉnh Svay Rieng của Campuchia, một tỉnh nằm ngay sát Việt Nam. Người Việt khi ấy mất đất, nhưng người Pháp vẫn không quên đền bù. Để an ủi cho Nam Kỳ, Pháp cắt cho Việt Nam một dải đất nhỏ ven rạch Cái Rậy, một nhánh của sông Vàm Cỏ Đông. Nhưng cái leo thay, cái phần đền bù này thì không chỉ nhỏ hơn rất nhiều mà còn nằm sâu trong đất Campuchia, vị trí thì hẻo lánh và không mang giá trị gì nhiều. Đến năm 1913, tức 2 thập kỷ sau, Pháp lại trả luôn mảnh đất đền bù ấy về phía Campuchia. Thế là sau 2 lần giao đất và đổi đất như một trò chơi, Việt Nam đã vĩnh viễn mất đi vùng Tuy Lạp. Ngày nay nhìn trên bản đồ, vùng Tuy Lạp, tức tỉnh Svay Rieng hiện tại của Campuchia, như một mũi dao thọc thẳng vào vùng Đông Nam Bộ của Việt Nam, chia cắt hai tỉnh Long An và Tây Ninh và trở thành một điểm dễ bị lợi dụng về mặt quân sự nếu có xung đột. Có thể nói đây là một trong những vết cắt đau điển hình từ thời kỳ thực dân, khi mà quyền lợi và chủ quyền của người Việt bị coi như một món hàng đổi trác của thực dân Pháp. Tỉnh Svay Rieng là một tỉnh ở đông nam của Campuchia, mở ra trước mắt chúng ta như một bức tranh với vùng đồng bằng phẳng lặng, những cánh đồng lúa trải dài bất tận ôm lấy những dòng kênh lấp lánh. Tỉnh này thì không có núi cao hay rừng sâu dày đặc. Svay Rieng là một vùng đất thấp với độ cao chỉ vài mét trên mực nước biển, được tưới tắm bởi những nhánh sông nhỏ của hệ thống sông Mekong. Đất phù sa màu mỡ là món quà thiên nhiên lớn nhất, biến Svay Rieng trở thành một vựa lúa quan trọng của Campuchia, không khác gì Nam Bộ của Việt Nam. Chính sự phẳng lặng và trù phú này đã định hình số phận của vùng đất, gắn bó chặt chẽ với người hàng xóm phía tây nam của nước ta. Từ vị trí đặc biệt ấy, Svay Rieng không chỉ là một tỉnh lẻ của Campuchia, mà còn là cầu nối sống động với Việt Nam ngày nay. Cửa khẩu Ba Vẹt, Mộng Bài, nơi dòng người và hàng hóa qua lại tấp nập, biến Svay Rieng trở thành huyết mạch giao thương giữa hai nước Campuchia và Việt Nam. Lúa gạo rồi những sản phẩm từ Campuchia chảy sang Việt Nam, trong khi máy móc phân bón từ Việt Nam ngược lại đổ về, tạo thành một mối quan hệ kinh tế đôi bên cùng có lợi. Nhưng sự gần gũi này cũng mang đến những thách thức. Mỗi khi biên giới gặp vấn đề, từ lừa đảo đến buôn lậu, cả hai bên đều cảm nhận được sóng gió. Hơn thế nữa, Svay Rieng còn là nơi sinh sống của hàng chục nghìn người Việt, những hậu duệ từ thời Nam Tiến hoặc là những người đã di cư sau chiến tranh. Họ mang theo tiếng Việt, mang theo cả những ngôi chùa nhỏ xinh của người Việt, làm và sống lại ký ức lịch sử giữa hai dân tộc. Dẫu vậy, sự hiện diện này đôi khi cũng gây căng thẳng, khi người Việt ở đây đối mặt với khó khăn pháp lý, buộc Việt Nam phải lên tiếng để bảo vệ. Mối quan hệ giữa Svay Rieng và Việt Nam không chỉ dừng lại ở kinh tế hay văn hóa, mà còn lan tỏa đến an ninh và môi trường, những vấn đề thiết yếu của thời nay. Với địa hình bằng phẳng và biên giới dài, Svay Rieng là điểm nóng của buôn lậu, từ thuốc lá đến hàng cấm, khiến Việt Nam phải tăng cường lực lượng tại Tây Ninh và Long An để giữ vững trật tự. Trong quá khứ, vùng đất này từng là bàn đạp chiến lược thời chiến tranh, và nay nó vẫn đóng vai trò như một vùng bất ổn ở Campuchia có thể lan sang Việt Nam như một cơn gió thổi qua những cánh đồng lúa. Từ những cánh đồng lúa yên bình, Svay Rieng đã chứng kiến sự trỗi dậy của những trung tâm lừa đảo trực tuyến, biến nó trở thành một cái tên đáng chú ý trong khu vực. Nằm cách thành phố Hồ Chí Minh chỉ vài giờ đi xe, tỉnh này là nơi các băng nhóm tội phạm thường được dẫn dắt bởi những kẻ đến từ Trung Quốc, thiết lập các cơ sở lừa đảo quy mô lớn, ẩn mình trong những tòa nhà bình thường hay những sòng bạc trá hình. Thành phố Ba Vẹt, trung tâm của tỉnh, nổi tiếng với những sòng bạc và khu kinh tế đặc biệt, đã trở thành thủ phủ của những hoạt động này. Địa hình bằng phẳng, ít trở ngại tự nhiên cùng cơ sở hạ tầng giao thông thuận tiện qua biên giới giúp bọn chúng dễ dàng vận chuyển người và hàng hóa, từ đó biến Svay Rieng trở thành một trung tâm tội phạm công nghệ cao bất đắc dĩ. Những câu chuyện lừa đảo ở Svay Rieng thường gắn liền với các trung tâm lừa đảo trực tuyến, nơi hàng nghìn người từ Việt Nam, Thái Lan, thậm chí là những nơi xa hơn đã bị dụ dỗ bởi những lời mời, lương cao, việc nhẹ. Họ đến đây với giấc mơ đổi đời, nhưng thực tế là một cơn ác mộng, bị giam cầm, tịch thu hộ chiếu, ép buộc thực hiện những vụ lừa đảo qua mạng như giả danh cảnh sát, đầu tư tiền ảo hay là tình yêu online. Giả sử, nếu vùng Svay Rieng này vẫn còn thuộc về Việt Nam, thì việc qua lại giữa Long An và Tây Ninh chắc chắn sẽ cực kỳ đơn giản, cực kỳ dễ dàng.
Dù vậy, không phải mọi thứ ở Sveiring đều nhuốm màu tăm tối. Chính quyền Campuchia dưới áp lực quốc tế đã bắt đầu siết chặt quản lý, tiến hành những cuộc đột kích và giải cứu nạn nhân. Việt Nam phối hợp chặt chẽ, từ việc triệt phá đường dây buôn bán người đến cảnh báo công dân về những lời mời chào ngọt ngào từ bên kia biên giới. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.